Xin chào các bạn. Đây là mẫu Orochi đã mất một thời gian, bây giờ đã có trở lại các bạn. Nó rất là lợi hại. Năm rồi mình đánh con này không các bạn. Năm rồi thì không có cái con spinner. Lại đầu mùa bây giờ. Đó, còn Orochi không các bạn. Con này rất là lợi hại nè. Nãy giờ lên đâu 3-4 con rồi này. Thấy anh này câu hay quá, mình mượn con mồi của anh mình câu các bạn. Đó, con này là lợi hại lắm các bạn. Kéo ngang có là ốp là quất liền. Rồi, câu đây các bạn. Rồi lên cá nha. Hay quá, một đường câu một em ơi. Trọng trọng anh. Đây các bạn. Dính nè anh. Đây các bạn. Orochi. Anh còn kế bên cũng lên cá để mình quay cho các bạn xem. Đó. Lên cá các bạn ơi. Sáng giấc đầu tiên. Cá này cá lứa đấy. Bằng. Dạ. Cái này cá lứa, còn 7 cá bự nữa. Bằng nhau luôn nè. Hai con Orochi các bạn. Hai con Orochi nha. Lập công. Kiếm mồi nổi rồi, hơi chua rồi. Trên đầm nó khoảng 7 tắc nước. Nó có đường mương gần khúc nó thước mấy thước 2 rồi. Lên cá. Đây các bạn, tiếp tục lên cá một cá em bé.
con. Xin chào các bạn, kết thúc chuyến đi câu cả ngày. Anh em đều có nhớt, đặc biệt là chú Lộc là nhớt nhiều nhất nha. Đó. Còn đây là chủ vuông, anh Nam, tài xế. Đó, rất đẹp trai luôn các bạn. Chưa có vợ nghe. Chưa có vợ. Chưa có vợ mà có đều có mấy đứa con à. Hành trình đi trải nghiệm ở vùng sông nước rất là thú vị các bạn.